Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Mình là ngôi nhà mơ ước 1. Mình nhận thấy rằng là trong tất cả những cái mơ ước của mọi người thì cái mơ ước để xây dựng một cái ngôi nhà nhỏ xinh che nắng che mưa là một cái mơ ước rất là lớn các bạn. Và cái mơ ước này rất là đáng để thực hiện. Thời gian qua mình cũng cảm thấy rất là vui các bạn, vì mình đã thực hiện được rất là nhiều những cái mẫu nhà tư vấn đến cho mọi người để tham khảo. Cái mục đích của mình là tạo nên những cái diện mạo mới, những cái mẫu nhà mới truyền thống ở nông thôn để gửi đến mọi người tham khảo. Và cái niềm vui này nó càng nhân đôi hơn nữa là khi cái bản thân mình nó có giá trị cho rất là nhiều người các bạn. Và cách đây cũng không lâu mình có xuất bản những cái video về cái mẫu nhà có một cái chi phí xây dựng rất là thấp, là 100 triệu cho đến 200 triệu thì được rất là nhiều bà con mình đón nhận và quan tâm. Cái điều này đã chứng tỏ rằng cái mơ ước cũng giống như là cái khát khao xây dựng một cái ngôi nhà với một cái chi phí khoảng 100 triệu trở lên của bà con mình là rất là lớn. Mơ ước rất là nhỏ nhoi các bạn, xây dựng một cái ngôi nhà nhỏ xinh để che nắng che mưa. Đó cũng chính là một cái động lực để giúp mình chia sẻ thêm những cái mẫu nhà nữa để gửi đến mọi người tham khảo. Và ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ đến mọi người một cái mẫu nhà nở hậu truyền thống ở nông thôn với cái chiều rộng bằng tiền là 4m và nở hậu là 2,5m với cái chiều sâu là 11m, gửi đến mọi người tham khảo. Và mình ấn định cái chi phí ban đầu cho cái mẫu nhà này là chỉ 200 triệu thôi nha các bạn. Mình cũng nhận được rất là nhiều những lời comment của mọi người gửi về cho mình, như là anh ơi em có 200 triệu thì xây dựng được cái mẫu nhà nó như thế nào. Anh ơi với một cái kinh phí mà nó hạn chế của em là chỉ 200 triệu thì xây được cái mẫu nhà nào anh, đại loại nó là như vậy. Thì mình nhận thấy rằng là mỗi người với một cái chi phí hạn hẹp nhưng mà mình rất là mong muốn xây dựng cho mình một cái ngôi nhà. Thì ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cái mẫu nhà này gửi đến mọi người tham khảo. Cầm 200 triệu trong tay mà mình xây nhà quả thật đó cũng chính là một cái quyết định rất là táo bạo các bạn. Và mình nhận thấy rằng mọi người sẽ rất là nhiều những cái lo lắng và băn khoăn, không biết là cái ngôi nhà của mình với 200 triệu là xây dựng có được hay không, và cái ngôi nhà của mình nó như thế nào và có hoàn thành được hay không. Đó cũng chính là cái niềm băn khoăn và trăn trở của rất là nhiều gia chủ khi mình cầm trong tay 200 triệu mà mình sẽ xây nhà. Giúp cho mọi người có được một cái sự hình dung được tốt hơn và giải tỏa tất cả những cái thắc mắc và băn khoăn của các gia chủ, thì mình sẽ tư vấn đến mọi người cái mẫu nhà này. Với cái chiều rộng mặt tiền là 4m, cái chiều sâu là 11m, cái phần nở hậu là 2,5m nha các bạn. Và cái nhà này được thiết kế theo một cái phong cách rất là đơn giản và truyền thống nở hậu ở nông thôn. Vì sao bà con mình lại yêu thích xây dựng cái mẫu nhà nở hậu đến như vậy các bạn? Vì nở hậu theo quan niệm của phong thủy là đón may mắn và tài lộc. Kèm theo đó cái nhà nở hậu nó có một cái hình khối rất là đẹp các bạn. Cái hình của nó thì nó có dạng là hình chữ L. Và cái nở hậu này thì được rất là nhiều bà con mình ưa chuộng vì đầu chuột đít voi các bạn, nó rất là hợp về mặt phong thủy. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình đi tìm hiểu và phân tích một số điểm cần thiết ở cái mẫu nhà 200 triệu mà mình chia sẻ trong cái video này nhé. Và một điểm mà mình xin lưu ý đầu tiên đó chính là cái phần nhà này là không có tính cái phần cái chi phí bơm cát nền nha các bạn. Vì mình nhận thấy rằng rất là nhiều bà con mình khi xây dựng nhà trên cái nền đất ruộng hoặc là đất vườn trồng cây lâu năm thì cái mặt đất tự nhiên của mình nó thấp hơn rất là nhiều so với cái mặt lộ, khoảng chừng 1m mấy 2m. Chính vì vậy mà cái chi phí bơm cát của mình rất là cao. Và cái mẫu nhà này mình chia sẻ trong cái trường hợp là cái nền của mình đã bơm cát xong rồi nha các bạn. Được thiết kế đầy đủ công năng, cái phần sảnh đệm phía trước là rộng 1m, một phòng khách, 2 phòng ngủ, khu vực bếp, phòng ăn và một nhà vệ sinh. Cái điểm đặc biệt ở cái mẫu nhà này
là không sử dụng những cái vật liệu trang trí như là ốp gạch, mà mình sẽ sử dụng một cái màu sơn để làm cái điểm nhấn cho cái ngôi nhà này, nhằm giúp giảm cái chi phí xuống tối thiểu cho cái ngôi nhà này. Về cái chiều cao nền thì được thiết kế là 5 bậc 5 cấp, tổng chiều cao nền là 750. Vì với những cái mẫu nhà nở hậu như thế này thì cái nền của nó cao nó mới cân xứng nha các bạn. Còn về cái thân nhà là cao 3,6 m, còn về cái mái nhà là cao 1,2 m, được thiết kế theo một cái phong cách rất là đơn giản. Mặt tiền thì được thiết kế là cột vuông kẻ chỉ âm. Còn tại cái vị trí cửa 4 cánh thì không có ốp gạch mà tạo cái điểm nhấn bằng màu sơn nha các bạn. Còn về cái phần gạch nền thì mình sẽ chọn cái gạch nền là 80-80 để cho nó hợp thời đại và giúp cho ngôi nhà mình mặc dù giá rẻ nhưng mà nó cũng có một điểm nhấn và một cái độ hoàn chỉnh, độ thẩm mỹ cao nha các bạn. Còn về cái trần thì sẽ được chọn là trần thạch cao, vượt cấp ở hai cái khu vực là phòng khách và phòng ăn. Còn những cái khu vực công năng còn lại thì sẽ được đóng trần thạch cao phẳng, nhằm giúp giảm cái chi phí của cái công tác hoàn thiện trần thạch cao, nhưng mà vẫn mang lại một cái hiệu ứng rất là đẹp, rất là cứng cáp và rất là mát mẻ cho cái ngôi nhà này. Thì cái màu sắc phối cho cái ngôi nhà này thì mình lấy hai cái màu các bạn. Lúc này là cái màu nền đó chính là cái màu vàng hồng gà các bạn. Còn cái màu nhấn lúc này đó chính là cái màu trắng. Đây chính là một cái cách phối màu rất là mới mà mình muốn áp dụng cho cái ngôi nhà cấp 4 giá rẻ này. Mình không có sử dụng những cái màu khác và chỉ hai cái màu phối lại với nhau thôi. Tuy nhiên nói về cái màu sắc thì là một cái phạm trù nó rất là lớn các bạn, là mình có thể thích cái màu này hơn màu kia, chứ không có cái trường hợp là cái màu nào xấu hoặc là cái màu nào đẹp nha các bạn. Và nếu trong trường hợp mà gia chủ không có yêu thích cái màu này thì mình cũng có thể lựa chọn lại một cái màu khác để mình tiến hành mình phối lại cái màu theo phong thủy và theo sở thích của mình nha các bạn. Mặc dù là ấn định ban đầu là chỉ 200 triệu, cái mẫu nhà mình hướng đến là giá rẻ, nhưng mà cái độ hoàn thiện của nó rất là cao và cái độ thẩm mỹ của nó cũng rất là hoàn chỉnh các bạn. Về màu sắc thì nó rất là nhu và rất là nhẹ nhàng các bạn. Còn về cái phần cửa thì mình sẽ chọn cái cửa nhôm Jinhua hệ 1000 thôi nha các bạn. Và trong trường hợp này mình sẽ không có chọn cái cửa nhôm Sinpha, vì cái cửa nhôm Jinhua hệ 1000 hiện tại bây giờ cái giá nó dao động khoảng 1,6 triệu trở lên 1 mét vuông nha các bạn, nhằm giảm cái chi phí xuống tối thiểu ở cái hạng mục cửa cho cái ngôi nhà này, nhưng mà nó vẫn mang được cái tính thẩm mỹ và độ hoàn thiện rất là cao. Còn về cái phần mà bên cái phần nở hậu thì mình sẽ làm một cái sân nhỏ nha các bạn. Và trong trường hợp khi mình hoàn thành xong cái ngôi nhà này thì cái phần sân này thì mình cũng có thể làm một cái mái kết để giúp cho cái ngôi nhà của mình nó mát mẻ hơn và nó có nhiều cái công năng sử dụng ở cái phần sân này hơn. Sau đây mình chia sẻ một phần mà bà con mình cũng rất là quan tâm về cái phần tổng cái giá trị của cái ngôi nhà này, được chia ra làm hai phần. Vì phần thứ nhất là nhân công thì nó sẽ dao động khoảng 1 triệu đồng trở lên 1 mét vuông. Và tổng cái diện tích xây dựng của ngôi nhà này đó là 60 mét vuông nha các bạn. Vì về nhân công không là nó đã chiếm hết là 60 triệu. Như vậy là mình sẽ còn lại 150 triệu để gồm có cái phần vật liệu nha các bạn. Và cái vật liệu trong cái ngôi nhà này thì mình không có sử dụng trang trí bằng cách ốp gạch, và mình sẽ sử dụng cái phần màu sơn. Tại cái vị trí phần sảnh trước và cái phần sảnh bên là gọc 1 mét thì sẽ được đúc bê tông nha các bạn. Từ cái phần sảnh này trở ra phía sau này sẽ được đập tôn một mái. Cái mặt tiền của cái ngôi nhà này thì mình cũng hướng đến là theo cái phong cách hiện đại. Mình vừa cùng các bạn trải qua tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà cấp 4 hiện đại nở hậu với cái tổng cái chi phí ấn định ban đầu là 200 triệu. Hy vọng rằng với cái mẫu nhà này nó sẽ giải đáp hết tất cả những cái thắc mắc và băn khoăn của các gia chủ khi mình cầm trong tay một cái số tiền rất là hạn chế để mình tiến hành xây dựng cái ngôi nhà của mình. Và cũng hy vọng rằng là với cái mẫu nhà này giúp cho mọi người có thêm một cái sự lựa chọn nữa, một cái sự tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Quả thật là với 200 triệu mà mình hoàn thành cái ngôi nhà này thì cái mức độ khả thi của nó là khoảng 90% nha các bạn. Nó còn tùy thuộc vào cái địa điểm mà mình xây dựng, cái cách mà mình sử dụng vật liệu và cái cách mà mình trang trí, thì cái giá hoàn thiện của nó có thể tăng giảm chút đỉnh nha các bạn. Đây cũng chính là một phần mà mình rất là lưu ý.
Cái mẫu nhà này nó rất là phù hợp với những cái gia chủ trẻ mới ra riêng thành ra lập thất, rất là khao khát xây dựng cho mình một cái tổ ấm để che nắng che mưa. Thì đây chính là một cái mẫu nhà mà nó rất là phù hợp luôn các bạn. Mình chia sẻ thêm một phần nữa là với những cái mẫu nhà như thế này thì nhất thiết là mình phải làm những cái phần sảnh đệm nha các bạn. Nếu như mình không có làm cái sảnh đệm thì người ta thường hay có câu là nhà mình nó không có trưng bày các bạn. Chính vì vậy mà với cái mẫu nhà này mình sẽ làm cái sảnh đệm ở cái vị trí mặt tiền là 1 mét nha các bạn. Và cái sảnh đệm ở cái phần đỡ hậu là cũng là 1 mét để giúp cho cái ngôi nhà mình nó được đầy đủ công năng hơn. Với 200 triệu đầu tư cho cái ngôi nhà này thì nó không bao gồm cái chi phí trang trí nội thất nha các bạn, như là cái thiết bị vệ sinh và tủ giường, bàn ghế, sofa nha các bạn, và chưa bao gồm cái chi phí bơm cát nền. Video của mình đến đây là xin kết thúc và bây giờ xin nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Nếu mọi người quan tâm về cái mẫu nhà này thì xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới thì mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người. Vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể trình bày hết và chưa có thể bộc bạch hết để mọi người có được một cái sự hình dung được trọn vẹn hơn. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm lại một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà cấp 4 theo phong thủy đỡ hậu truyền thống ở nông thôn với tổng cái chi phí đầu tư là 200 triệu mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.